Chương 19, dấu vết còn sót lại. Là nam giới. Hả? Phinia ngẩng mặt lên đầy vẻ nghi hoặc sau cái nhìn chăm chú vào màn hình laptop 14 inch của mình. Cô ấy quay sang nhìn Bua người đang đứng bên cạnh với trên tay đang cầm một chiếc máy tính bảng 12 inch và một cây bút cảm ứng màu trắng. Thế rốt cuộc là ai? Phinia hỏi. Bua đưa máy tính bảng ra trước mặt Phinia, trên màn hình hiển thị hình ảnh mô phỏng khuôn mặt 2D được tái tạo từ hộp sọ của người đàn ông vô danh. Anh ta có khuôn mặt tròn, đôi mắt nhỏ nhưng sâu, đôi môi dày và chiếc mũi rộng. Hộp sọ đó, Bua nói, là nam giới, độ tuổi ước tính là từ thanh niên đến trung niên. Dựa trên kết quả chụp X-quang kiểm tra tình trạng khép kín của các đường khớp trên hộp sọ và dựa vào điểm số từng vị trí, mức trung bình để ước tính tuổi là từ 35 đến 65. Việc ước tính tuổi dựa trên tình trạng khép kín của các đường khớp trên hộp sọ thường cho ra phạm vi khá rộng. Trong giai đoạn từ thanh niên đến trung niên, các đường khớp thường phát triển hoàn chỉnh và khép kín chặt chẽ. Nhưng ở giai đoạn dưới tuổi vị thành niên, thậm chí ở giai đoạn sơ sinh, các đường khớp chưa phát triển hoàn thiện, nên việc xác định tuổi sẽ chính xác hơn. Ở trẻ sơ sinh, các đường khớp chưa khép kín hoàn toàn, điều này cũng giải thích cho câu nói truyền thống rằng đỉnh đầu trẻ sơ sinh rất mềm. Chính là do các đường khớp vẫn giống như sụn, chưa hóa cứng hoàn toàn và các tế bào xương vẫn đang phát triển. Việc chụp X-quang sẽ có thể thấy rõ các khe hở trên hộp sọ, đường khớp những khe hở này sẽ dần khép kín theo thời gian. Khi trưởng thành và về già, các đường khớp sẽ khép kín hoàn toàn và ở độ tuổi trên 65, các tế bào xương bắt đầu thoái hóa, chất lượng xương dần trở nên xốp hơn. Các nhà nhân học pháp y sẽ dựa vào những thông tin này để ước tính tuổi của một bộ xương vô danh. Ngoài các đường khớp trên hộp sọ, sự phát triển của các xương khác như xương đùi, xương cánh tay hoặc xương ngón tay, ngón chân cũng có thể cung cấp thông tin về độ tuổi. Khuôn mặt tròn, khoang mũi hình bầu dục, hốc mắt sâu hơn một chút so với người bình thường. Bố tiếp tục nói, ảnh chụp X-quang cho thấy xương hàm dưới có vết nứt, làm lệch xương hàm. Xương hàm bị lệch khoảng 1 cm về phía bên phải so với mặt phẳng giữa khuôn mặt mid-sagittal plane. Bố dừng lại, sau một lúc suy nghĩ mới nói thêm, tổng hợp các thông tin này lại, có thể đưa ra kết luận là người Mông Cổ. Vị phó viện trưởng của Bua ngắt lời, tôi đã đoán trước được điều này rồi. Tôi đã từng chút một chỉnh lại xương hàm bị lệch, độ chính xác đến từng mm. Bua nói thêm, vẽ đến mức đầu bút cảm ứng muốn mòn rồi. Vậy liệu có thể xin cấp lại một cây bút mới không? Mê ngủ đã đành, giờ còn đòi hỏi. Phinia, người phụ trách duyệt ngân sách, đáp lại, mà làm xong chỉ trong vòng 5 ngày, sao cô làm được hay vậy? Không phải tôi hay, mà là phần mềm tính toán. Bản quyền phần mềm này tương đương với 5 tháng lương của tôi, nên tất nhiên nó làm nhanh và chính xác hơn việc tôi tự tay làm rồi. Bua cười bất lực, rồi giải thích thêm, nhưng để hoàn thành nó, tôi đã phải ngồi đây cả ngày, đau hết cả vai. Lại còn phải cài đặt thủ công độ sâu của các lớp cơ mặt, vì không muốn để phần mềm tự động tạo ra, sợ sẽ không chính xác. Nhưng tôi vẫn muốn được tận mắt chứng kiến mô hình 3D được làm thủ công cơ. Phinia nói, tôi đoán bàn tay của cô hẳn phải rất khéo léo mới làm được các công việc khó như này nhỉ. Câu nói khiến Bua lườm Phinia một cái. Chẳng phải cô biết rõ việc này hơn cả tôi sao? Việc gì? À, ý cô là ngón tay linh hoạt tiến hóa từ loài linh trưởng, cho phép ngón tay cái cầm nắm các đồ vật và thực hiện các công việc khó, chứ gì? Phinia trêu chọc nói. Không phải chúng ta học cùng một lớp sao? Bua đáp, cô thì chăm chỉ ngồi đầu hàng, còn tôi thì ngủ gật ở cuối lớp. Về cấu trúc linh trưởng, dù sao tôi cũng không thể sánh được so với cô. Phinia nhận xét, nếu làm mô hình thủ công, chắc sẽ phải mất cả tháng mới xong đấy. Bua, vị tiến sĩ nhân học thể chất, nói, dù gì thì dùng cách này vẫn sẽ tốt hơn. Còn về chuyện mô phỏng hộp sọ, cô nghĩ sao? Tôi vẫn cho rằng đây là người Mông Cổ. Phinia bình tĩnh trả lời, vì vậy kết luận cuối cùng là người Mông Cổ, chứ không phải người da đen hay người da trắng với các đặc trưng hộp sọ khác. Cơ sở dữ liệu phần mềm đã cho thấy điều đó. Bua giải thích thêm, tôi đã sử dụng phần mềm để tính toán xác suất thuộc người Mông Cổ, người da đen Negro và người da trắng Caucasian, dựa trên đặc điểm hộp sọ, bao gồm hình dạng, kích thước, chiều rộng của trán, góc hàm đã được hiệu chỉnh. Hình dạng của cung mày và xương gò má, tất cả các phép đo đều dựa trên mặt phẳng chuẩn Frankfurt đường ngang nối giữa bờ dưới hốc mắt và lỗ tai. Vừa nói, Bua vừa dùng ngón tay vẽ một đường nối trên màn hình, tiếp tục giải thích. Sau đó, tôi áp dụng công thức tính toán mô hình 3D, dựng các lớp cơ mặt dựa trên độ sâu trung bình của từng vùng xương theo đặc trưng của các chủng tộc khác nhau, và tối thiểu có 16 điểm đánh dấu đo lường trên hộp sọ osteometric marker được sử dụng. Đó là tất cả. Bua dừng lại một chút, hít một hơi thật sâu. Phinia gật đầu, thầm thừa nhận rằng, khi nói đến kiến thức về hình thái học linh trưởng và loài người, cô ấy không thể nào so bằng Bua. Tiếp theo, tôi so sánh các tính toán về đặc điểm hộp sọ và độ sâu của mô mềm, và kết quả cho thấy xác suất thuộc người Mông Cổ là 89%, người Negro là 62% và người Caucasian là 37%. Bua đề cập đến 3 chủng người chính của Homo sapiens. Chủng người Mông Cổ chủ yếu phân bố ở châu Á, đặc biệt là khu vực Đông Nam Á, thường có vóc dáng nhỏ nhắn, da vàng, mắt nâu sẫm hoặc đen. Chủng người Negro thì chủ yếu ở châu Phi, đặc trưng bởi nước da đen. Còn chủng người Caucasian phân bố ở châu Âu và Bắc Mỹ, có đặc trưng là làn da trắng. Tuy nhiên, như Phinia từng nói, các nền văn minh cổ đại, do sự di cư và giao thoa dân cư, thường đa dạng hơn nhiều so với ngày nay. Điều này cũng khiến việc phân biệt chủng tộc cổ đại trở nên khó khăn hơn. Cho nên, để xác định được chính xác chủng tộc của chủ nhân chiếc hộp sọ này, việc giải trình tự gen sẽ là phương pháp tốt nhất, nhưng sẽ rất tốn thời gian, có thể mất hàng chục năm. Vậy nên, nếu kết quả tính toán cho thấy đặc điểm của chủng người Mông Cổ vượt quá 80%, điều đó có nghĩa là hộp sọ này không thuộc về người Ai Cập cổ đại như chúng ta giả định ban đầu, mà là một người hiện đại, có thể vừa qua đời cách đây không lâu. Kết hợp với kết quả xác định niên đại vừa nhận được, hộp sọ này chưa đến 75 năm tuổi. Bua nói tiếp, tôi cũng đã thử giả định theo ý kiến của cô, rằng người Ai Cập cổ đại có thể có yếu tố lai tạp, nên tôi đã thêm biến số từ châu Âu, Trung Mỹ, châu Phi hoặc Trung Đông. Nhưng tỷ lệ đặc điểm của mỗi loại đều dưới 20%, có thể loại trừ ngay. Tôi có thể kết luận rằng hộp sọ này hoàn toàn không liên quan đến xác ướp Ai Cập. Dựa trên kết quả chụp X-quang, xác định niên đại và tái tạo khuôn mặt, kết luận ban đầu là hộp sọ còn khá mới, chủ nhân có thể là người địa phương, hoặc từ nước láng giềng.
Ban đầu chỉ vì thấy xác ướp và cuốn sách của người chết, chúng ta đã quá tập trung vào giả định đó mà không nghĩ đến yếu tố khác. Phinia nói, và Bua gật đầu đồng tình. Ai mà nghĩ được sao lại có người dám làm ra chuyện như này chứ? Chỉ tính đến việc tìm thấy xác ướp ở hiện trường vụ tai nạn máy bay thôi, cũng đã đủ kỳ lạ rồi. Trưởng phòng thí nghiệm bình tĩnh nói, đẩy gọng kính lên bằng các khớp ngón tay. Thông tin mới nhận được khiến Phinia thở dài nặng nề. Khủng khiếp thật, Phinia nói trong khi nhìn Bua. Đừng vội hoảng, tôi chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Bua khẽ nói, khiến Phinia lập tức quay sang nhìn cô. Tôi có linh cảm xấu về chuyện này, nên đã thử thêm biến số đặc trưng của các dân tộc trong khu vực, bao gồm góc hàm dưới, cung mày, độ sâu của xương gò má, hốc mắt, hình dạng khoang mũi. Thêm cả đặc điểm màu tóc, màu mắt và màu da, rồi tính ngược lại so sánh với dữ liệu người Đông Nam Á. Cô đoán xem, tỷ lệ độ tin cậy significant đạt bao nhiêu? 0.05, Phinia cau mày hỏi. Thông thường, nếu kết quả tính toán đạt mức có ý nghĩa và độ chính xác đạt trên 95%, thì kết quả có thể chấp nhận được với sai số là 5%, tức tương đương với mức ý nghĩa là 0.05. Nhưng, Bua lại chỉ lắc đầu, chậm rãi nói. 0.01. Điều này có nghĩa là độ tin cậy của thử nghiệm đạt 99%, sai số chỉ 1%. Nghe xong điều này, Phinia lại thở dài thêm lần nữa, trong khi Bua tiếp tục nói. Có vẻ như chúng ta đang đối mặt với một vụ án bất thường. Theo kết quả tái tạo khuôn mặt, người đàn ông vô danh này được cho là người dân địa phương, và hoàn toàn chẳng có liên quan gì đến xác ướp Ai Cập. Nghe đến đây, Phinia không khỏi cảm thấy ớn lạnh. Vậy cho nên tôi dự định sẽ gửi hình ảnh tái tạo khuôn mặt của người đàn ông vô danh này cho phía cảnh sát, để họ công bố thông báo về việc tìm người mất tích, hoặc đối chiếu với cơ sở dữ liệu người mất tích. Nếu không phải là người trong nước chúng ta, thì có thể là người đến từ nước láng giềng, dựa vào đặc điểm hộp sọ mà suy ra. Bua kết luận, đúng là cần gửi nó ngay cho họ. Phinia đồng tình, mà, cảnh sát có thông tin gì mới về vụ tai nạn máy bay không? Theo cô sẽ nghĩ sao? Bua nói, khuôn mặt thoáng chút lo lắng. Hiện tại, công ty cung cấp dịch vụ thuê chuyến bay đó đã bị tạm ngừng hoạt động vô thời hạn rồi. Đúng là xui xẻo mà, Phinia thốt lên, còn phải đối mặt với chuyện quỷ quái này nữa. Sau đó, cô ấy hít một hơi sâu, chiều nay tôi định đi gặp giáo sư để thảo luận về chuyện này. Cô có muốn đi cùng không? Được rồi, tiến sĩ Phin. Khoảng thời gian sau đó, Phinia và Bosaya đứng trước bàn làm việc của viện trưởng viện nghiên cứu. Người đối diện đang nhìn họ với ánh mắt khó đoán, đó là vị giáo sư đáng kính, người đã dẫn dắt họ trong suốt khoảng thời gian còn là nghiên cứu sinh tiến sĩ. Trên môi giáo sư bỗng xuất hiện một nụ cười nhẹ. Phinia mặc bộ vest công sở, tay phải cầm chặt tập hồ sơ ôm sát cơ thể, còn Bua thì cầm chiếc máy tính bảng đứng bên cạnh. Thật không ngờ có ngày được nhìn thấy hai em đứng cạnh nhau tại đây. Phó giáo sư Nitsara thoải mái nói với hai cô cựu học trò của mình, sau đó ngả lưng vào ghế, nói các em ngồi đi. Hai người ngồi xuống theo lời mời. Vị giáo sư 59 tuổi nhìn thấy Phinia kéo ghế cho Bua, còn Bua thì khẽ nói cảm ơn, ngước lên và nở nụ cười với cô ấy, ánh mắt sáng lên thông qua cặp kính gọng vuông. Cô vẫn còn nhớ như in cái ngày hai em ở hiện trường, Bua cầm xẻng, còn Phinia thì cầm cuốc, sẵn sàng đánh nhau. Viện trưởng viện nghiên cứu tiếp tục nói, khiến hai cô cựu học trò bật cười. Nếu cô không kịp thời chạy tới ngăn cản, sợ sẽ có người lỗ đầu chảy máu rồi. Khi đó em chỉ là một đứa trẻ tinh nghịch thôi ạ, thưa giáo sư. Phinia mở lời. Vậy còn hiện tại thì sao? Phó giáo sư Nitsara nhướng mày, thì thấy Phinia quay sang nhìn Bua, người đang ngồi bên cạnh cô ấy. Sao cũng được ạ. Sau khi Bua nói xong, liền nghe thấy tiếng cười khúc khích của giáo sư. Bua chỉ còn biết nhìn chằm chằm xuống bàn, như thể tránh lắng nghe cuộc trò chuyện và giao tiếp bằng ánh mắt với bà ấy. Thôi được rồi, nói đi, hôm nay hai em có việc gì mà cùng nhau đến tìm cô vậy? Về vụ tai nạn máy bay ạ. Bua, người đã im lặng một lúc lâu, lên tiếng. Đã có chuyện gì sao? Hãy nói cô nghe xem nào. Là về vấn đề em từng thảo luận với giáo sư khi cô ở Panama ạ. Bua bắt đầu giải thích, chúng em tìm thấy một hộp sọ bí ẩn tại hiện trường vụ tai nạn máy bay. Điều mà đáng lẽ không thể có ở đó. Cô vẫn nhớ. Giáo sư gật đầu, khi đó em còn nộp đơn xin phép sử dụng phòng thí nghiệm và yêu cầu cấp thêm kinh phí khẩn cấp. Vâng, Bua gật đầu trả lời. Kết quả kiểm tra cho thấy hộp sọ còn quá mới, nên không thể xác định là di vật cổ đại ạ. Thật sao? Thế Phinia, em nghĩ gì về chuyện này? Ngay từ khi nhìn ảnh chụp X-quang, em đã nghĩ nó không phải cổ vật rồi ạ. Phinia nói tiếp, vì thế, em đã đợi kết quả xác định niên đại để chắc chắn. Nếu là cổ vật, chúng em sẽ tìm cách trả nó lại cho chủ nhân hợp pháp của nó. Nhưng, kết quả cho thấy tuổi của nó còn quá nhỏ, không thể đánh giá là cổ vật được. Cô ấy thấy giáo sư gật đầu, nên giờ em cũng không biết phải xử lý như thế nào ạ. Em có còn nhớ lần cô và em trò chuyện trước khi em ra nước ngoài không? Giáo sư hỏi, điều đó đã chứng minh một điều cô từng nói, rằng, nhân tính, đều có thể bị gắn mác giá trị, thậm chí sau khi chết cũng không được yên ổn. Vâng, đúng vậy ạ. Phinia trả lời chắc chắn, nhìn sang Bua ở bên cạnh. Em nhận ra việc mua bán đó phổ biến đến mức như thể nó được hợp pháp hóa vậy. Phinia bổ sung, nhưng vì không có đủ bằng chứng chắc chắn, nên em không dám vội đưa ra kết luận. Em làm vậy là đúng đấy, giả định cũng sẽ chỉ là giả định cho đến khi có dữ liệu đáng tin cậy để chứng minh. Giáo sư trầm giọng nói, về nguyên tắc, nó là như vậy. Vì thế, Phinia đã gợi ý em thực hiện việc tái tạo khuôn mặt. Bua tiếp lời, ban đầu, chúng em nghiêng về giả định người này thuộc chủng người Mông Cổ. Chúng em, giáo sư ngắt lời. Vâng, hai người gần như đồng thanh trả lời, rồi không hẹn mà cùng nhìn nhau trước khi quay mặt đi. Rồi sao nữa? Giáo sư hỏi tiếp cùng với một nụ cười mỉm trên môi. Em đã sử dụng các biến số của chủng người Mông Cổ để thực hiện việc tái tạo khuôn mặt 2D và áp dụng công thức tính toán 3D. Kết quả cho thấy, có đến 89% khả năng thuộc chủng người Mông Cổ. Thật vậy sao? Viện trưởng viện nghiên cứu nói, giọng mang theo chút lo lắng. Sau đó, chúng em đã thử thêm các đặc điểm của người Đông Nam Á, như độ rộng trán, góc hàm dưới, độ sâu hốc mắt, hình dạng khoang mũi, và mức độ sâu của các lớp cơ mặt, đồng thời thêm các biến số tự do như tóc đen dày và tròng mắt đen. Kết quả cho thấy độ tin cậy đạt mức ý nghĩa 0.01. Không ổn rồi, Phó giáo sư Nitsara nhẹ giọng nói sau khi nghe xong.
Thực ra do em đã sơ suất, Phinia điềm tĩnh nói, dù trong lòng có chút bất an, nhưng em không nghĩ rằng hộp sọ này có thể là của một người dân địa phương, cũng không xác định được liệu nó có phải là giả hay không. Giả hay thật chỉ là thứ yếu, điều quan trọng là người đàn ông vô danh này thực sự là ai. Viện trưởng nói, vậy bây giờ các em đã làm được đến đâu rồi? Em đang chuẩn bị gửi hình ảnh tái tạo khuôn mặt cho phía cảnh sát, để họ xem có trùng khớp với bất kỳ trường hợp mất tích nào được báo cáo trước đây hay không. Nhưng Phinia đề nghị em nên đến trao đổi với giáo sư trước. Được, vậy cứ làm đi, Bua. Nhưng, nếu hộp sọ của người đàn ông vô danh này thực sự được tạo ra ở đây, thì chúng ta nên giải quyết thế nào ạ, thưa giáo sư? Cảm giác này khiến em rất bất an, thực sự sợ rằng đây không phải là trường hợp đầu tiên. Phinia nói với giọng điềm tĩnh nhưng lại mang đầy vẻ lo lắng. Trước đây em có từng thấy những giao dịch tương tự như thế này, nhưng chưa bao giờ có cảm giác tồi tệ đến vậy. Đó là lý do tại sao cô luôn cố gắng tạo điều kiện để các em ra ngoài thực tế. Không chỉ để học tập, mà còn để các em biết cách đối mặt với những tình huống như thế này. Giáo sư giải thích, khuôn mặt không giấu đi sự tự hào. Cũng như các em thấy đấy, những chuyện như thế này thường gần gũi hơn chúng ta tưởng. Em đoán, giờ em đã hiểu rồi à? Phinia đáp, cô đã từng nghĩ rằng một ngày nào đó có thể sẽ gặp phải tình huống như này trên chính đất nước mình. Thật vậy à? Phinia hỏi. Là một nhà nhân chủng học, điều này thực sự khiến người ta cảm thấy xúc động. Đúng vậy ạ, Bosaya, người đã im lặng từ nãy đến giờ, lên tiếng. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì ạ, thưa giáo sư? Phinia hỏi tiếp. Trước mắt thì hãy thông báo tình hình này cho phía cảnh sát, xem liệu họ có phát hiện thêm được gì nữa hay không. Trong khi đó, cô cũng sẽ hỏi thêm những người khác, xem liệu có ai từng nghe nói về những việc tương tự như thế này hay không. Hai người Phinia và Bua cùng lúc gật đầu. Còn về việc xác định danh tính các nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay, hiện đã xác định được 8 người, còn 7 người vẫn đang trong quá trình xử lý ạ. Phó viện trưởng nói thêm, trong số đó, có một người dường như có dấu hiệu bị tấn công. Nhưng cảnh sát vẫn chưa xác nhận được do chưa tìm thấy hung khí ạ. Được rồi, cô đã nắm được thông tin. Phó giáo sư Nitsara trả lời, nếu cô không có mặt ở đây, Phinia sẽ là người đưa ra quyết định. Nếu Phinia vắng mặt, thì Bua sẽ trực tiếp chịu trách nhiệm. Vâng ạ, thưa giáo sư, Bua đáp lời, và Phinia cũng gật đầu đồng ý. Vậy thì chúng em xin phép không làm phiền giáo sư nữa ạ. Chương 20, ký ức năm ấy. Tiến sĩ Bosaya mệt mỏi ngã người xuống ghế sofa da màu xám. Suốt cả ngày hôm nay, cô đã không ngừng kiểm tra độ chính xác của việc tái tạo khuôn mặt, thậm chí còn cố gắng thêm các biến số khác để kiểm tra kết quả, nhưng chẳng có phát hiện gì mới. May mắn là hiện nay đã có các phần mềm hỗ trợ, giúp công việc này trở nên nhanh chóng và chính xác hơn, dù chỉ là mô hình 2D nhưng thực sự tiết kiệm được khá nhiều thời gian. Ấy vậy mà, Phinia một người tràn đầy năng lượng, lại liên tục thúc giục cô tạo ra các mô hình 3D thủ công. Điều mà Bosaya cảm thấy là không cần thiết trong lúc này, nhưng cô nàng cứng đầu ấy vẫn cứ thuyết phục và ép buộc cô mãi, khiến cô cảm thấy rất phiền toái. Bô thầm hứa với lòng rằng nếu Phinia còn nói thêm bất kể một câu nào nữa, cô sẽ để cô ấy tự đi mà làm luôn. Và rồi những ngày làm việc cứ thế lặp đi lặp lại khiến Bosaya gần như bò lê lết trở về nhà, nhưng cô vẫn cảm thấy thật may mắn vì số phận đã đưa Phinia trở về từ một nơi nào đó. Nếu không nhầm thì ngày hôm qua, Phinia đã buột miệng nói rằng quốc gia cuối cùng cô ấy ở lại là Tây Ban Nha. Là sau khi cô ấy vận chuyển những trang thiết bị trở về từ chuyến nghiên cứu thực địa tại địa điểm khai quật vừa rồi, cô ấy đã di chuyển sang Madrid, chuẩn bị cho việc nghỉ dưỡng trên chiếc giường trong một phòng khách sạn 4 sao ở đất nước cổ đại từng một thời rực rỡ này. Thì nhận được cuộc gọi từ giáo sư, bà ấy yêu cầu cô ấy trở về nước, đồng thời chấm dứt 2 năm sống biệt lập. Điều khiến mọi người bất ngờ hơn chính là, giáo sư Nitsara đã trực tiếp bổ nhiệm Phinia làm phó viện trưởng viện nghiên cứu, một quyết định gây sửng sốt cho tất cả mọi người. Tuy nhiên, tất cả điều này hoàn toàn phụ thuộc vào người sáng lập viện nghiên cứu quyết định, và Bosaya chưa bao giờ nghi ngờ các quyết định của bà ấy. Hơn nữa, điều đó thực sự là một lợi ích cho cô. Cô có thể chuyển giao hơn 30% công việc mà trước đây mình phải đảm nhận sang cho Phinia. Không chỉ không cần phải làm phó viện trưởng, cô còn có người chia sẻ công việc giảng dạy các khóa học cử nhân và cao học, hỗ trợ giám sát các dự án nghiên cứu, và trở thành giảng viên hướng dẫn cho các sinh viên sau đại học. Đối với tiến sĩ Bosaya, điều này cũng đồng nghĩa với việc cô sẽ có thêm thời gian để nghỉ ngơi, vậy thì tại sao cô phải lo lắng về những điều khác kia chứ? Nhiều người trong viện nghiên cứu đều biết về quá khứ giữa cô và Phinia, đặc biệt là các đồng nghiệp cùng thời hoặc những sinh viên khóa dưới từng chứng kiến những cuộc cạnh tranh gay gắt để giành sự yêu ái của giáo sư. Khi ấy, Bosaya là một người đầy tham vọng, tràn đầy nhiệt huyết và đặc biệt xuất sắc trong lý thuyết nhân học cổ đại. Cô còn được coi là chuyên gia trong lĩnh vực nghiên cứu các loài linh trưởng, đặc biệt là chi người Homo genus, trọng tâm của lĩnh vực này. Và còn cả trong lĩnh vực cấu trúc hình thái và các khía cạnh xã hội. Có thể nói, rất ít người hiểu sâu về chủ đề này như cô. Dù đã rất cố gắng giữ mình khiêm tốn, nhưng với vốn kiến thức phong phú, cô luôn thu hút sự chú ý của hầu hết mọi người. Còn Phinia, cô ấy cũng không hề kém cạnh, cũng là một học trò cưng của giáo sư. Phinia thì chuyên về lịch sử văn minh nhân loại, bởi cô ấy từng nhiều lần có cơ hội tham gia các chuyến nghiên cứu thực địa ở nước ngoài. Ngay cả trước khi lấy bằng tiến sĩ, Phinia đã làm việc tại một quốc gia từng trải qua nạn diệt chủng, chịu trách nhiệm thu thập hài cốt và xác định danh tính người đã khuất, vì vậy mà cô ấy có nhiều kinh nghiệm thực tế hơn Bosaya. Và, kết quả là, giáo sư Nitsara khi ấy có được 2 cô học trò xuất sắc cùng làm việc trong cùng một lĩnh vực. Cũng chính vì điều này, hai người đã luôn cạnh tranh nhau, và mối quan hệ càng không mấy hòa hợp. Mặc dù bàn làm việc của cả hai chỉ cách nhau vài bước chân, nhưng rất hiếm khi họ có một cuộc trò chuyện không xảy ra cãi vã. Mỗi người đều đạt được những thành tựu đáng kể trong lĩnh vực chuyên môn của mình và luôn giữ vững quan điểm, nhưng cuối cùng họ chọn cách không nói chuyện để tránh xung đột. Nhận thấy tình hình không tốt, giáo sư đã quyết định dùng học bổng để tài trợ cho Phinia ra nước ngoài nghiên cứu thực địa, trong khi để Bosaya ở lại trong nước đảm nhiệm các dự án nghiên cứu và công việc văn thư, nhằm để tách họ ra. Do đó, trong số những sinh viên khác cho rằng, Bosaya là người được giáo sư yêu ái, thậm chí còn có thể là ngôi sao học thuật kế tiếp. Tuy nhiên, thực tế thì trong lòng Bosaya có chút ghen tị với Phinia,
nhưng cô chưa bao giờ bày tỏ rằng mình cũng muốn tham gia vào các chuyến đi nghiên cứu thực địa, bởi cô biết rõ bản thân phù hợp hơn với nghiên cứu lý thuyết. Mãi cho đến năm thứ 3 cấp học tiến sĩ, Phinia đột nhiên cáo buộc Bosaya đánh cắp đề tài nghiên cứu của mình và nộp đơn xin thôi học, thậm chí còn tố cáo Bosaya vi phạm đạo đức học thuật, buộc trường đại học phải thành lập một ủy ban điều tra đạo đức. Và cũng kể từ đó, Phinia hoàn toàn biến mất. Khi tỉnh lại, Bosaya nhận ra bản thân đang nằm trên ghế sofa trong căn hộ của Phinia. Ngay cả cuối tuần, tôi còn phải ôn lại cấu trúc cơ mặt, mắt tôi sắp hỏng tới nơi rồi, Bô lẩm bẩm, như thể đang nói mớ trong giấc mơ, rồi co chân lên ghế sofa, nhắm mắt lại. Có muốn ngủ thì đi tắm trước đã. Chủ nhân căn hộ lên tiếng với giọng không mấy hài lòng, chăm chú nhìn Bua. Để tôi nghỉ mắt một lát đi, sếp. Bua nhẹ giọng đáp lại, nhưng chỉ vài phút sau đó, cô đã hoàn toàn chìm vào giấc ngủ bởi vì kiệt sức. Phinia bước vào phòng ngủ dọn dẹp qua loa, mãi đến khi quay lại phòng khách thì đã thấy Bua ngủ say, hơi thở đều đặn cho thấy cô nàng này đang ngủ rất ngon rồi. Bua à, Phinia khẽ gọi, khóe môi cong lên tạo thành một nụ cười ôn nhu. Cô ấy nhẹ nhàng ngồi xuống cạnh ghế sofa, đặt chai nước lên chiếc bàn nhỏ, rồi chống cằm lên mép ghế sofa, chăm chú nhìn gương mặt đang say ngủ của Bua. Bất giác, Phinia đưa tay lên, nhẹ nhàng vén vài sợi tóc vươn trên gương mặt Bua. Sao lại mệt đến mức kiệt sức thế này? Phinia thì thầm, cẩn thận tháo cặp kính của Bua ra và đặt xuống bàn bên cạnh chai nước. Sau đó, cô ấy cúi xuống, nhẹ nhàng hôn lên trán Bua. Bua khẽ gọi trong cơn mê man, cố gắng mở mắt, rồi chậm rãi xoay đầu lại, nhất thời chạm vào đôi môi đang dần tiến đến gần của Phinia. Tay trái Bua đặt lên sau gáy Phinia, nhẹ nhàng kéo cô ấy đến gần hơn. Ngủ đi, chủ nhân căn hộ thì thầm sau nụ hôn tạm biệt, nhưng bàn tay Bua vẫn cố níu lấy cô ấy, kéo cô ấy quay trở lại, để rồi tiếp tục kết nối với nhau bằng một nụ hôn nồng thắm. Đêm nay cho, thiếu nợ, đấy nhé, Phinia nhẹ giọng nói. Riêng Bua thì chỉ yên lặng chìm vào giấc ngủ. Phinia ngồi bên cạnh, khẽ vuốt tóc Bua, lặng lẽ ngắm nhìn gương mặt ngủ say kia. Nhìn Bua một lúc lâu, Phinia tự hỏi rằng tại sao trước đây bản thân chưa bao giờ quan sát cô nàng này kỹ càng đến vậy. Bua luôn ở ngay trước mắt cô ấy, nhưng cô ấy lại để những khoảnh khắc ấy trôi qua một cách vô nghĩa. Bàn tay của Phinia nhẹ nhàng lướt qua má Bua, rồi bỗng chốc không kìm được mà cúi đầu xuống, nhẹ nhàng chạm vào Bua bằng chóp mũi. Đúng là sâu nhỏ lười biếng mà. Phinia thì thầm, sau đó khẽ khàng chen vào nằm lên ghế sofa. Dù sofa nhỏ đến mức nếu hai người nằm sẽ rất chật chội, nhưng cô ấy đã nhích sát đến gần Bua. Điều đó khiến Bua thuận thế tựa mặt vào lồng ngực Phinia. Người cô thơm thật đó. Vừa mới tắm ra mà. Phinia khẽ nói, ngủ đi. Hôm khác sẽ bù đắp cho cô. Đừng nói nữa, ngủ đi. Phinia cảm nhận được Bua đang ngày càng rúc vào người cô ấy hơn, điều khiến cô ấy không ngăn được nụ cười của mình mà vươn tay nhẹ nhàng ôm lấy Bua, sau đó cùng nhắm mắt lại. Trái tim khẽ rung động, chỉ còn lại cảm giác như đây mới chính là nơi cô ấy thuộc về. Ngày hôm sau. Vậy là cậu thật sự không có bất mãn gì sao, Bua? Bất mãn, Bua lặp lại, nhấp một ngụm cà phê đen từ chiếc cốc sứ trắng đặt cạnh một đống tài liệu. Bất mãn gì cơ? Bua thấy Phang ngạc nhiên nhìn mình khi cô bắt đầu lấy vài lát bánh mì ra khỏi hộp để ăn sáng. Hôm nay vẫn còn rất nhiều việc cần phải làm. Chính là chuyện giáo sư để Phinia thay thế cậu làm phó viện trưởng ấy. Sao mình phải bất mãn? Bua nói rồi cắn vào góc bánh mì. Phinia đột nhiên chẳng biết từ đâu xuất hiện, rồi bất ngờ thay thế cậu luôn. Kệ đi, có thời gian ngủ vẫn hơn mà. Bua thản nhiên nói, dù có thế nào mình cũng tôn trọng quyết định của giáo sư. Bua nhún vai, lại cầm cốc cà phê lên uống một ngụm. Mệt chết đi được. Thế, cậu và Phinia hòa giải từ khi nào vậy? Không hề, Bua lập tức phủ nhận. Cậu thấy mình hòa giải với cô ta à? Bua có chút hốt hoảng, liên tục hỏi ngược lại, hay là cậu thấy gì rồi? Có thấy gì đâu, chỉ cảm thấy kỳ lạ thôi. Nếu là trước đây, cậu chắc chắn sẽ than phiền hoặc phẫn nộ kia mà. Than phiền cũng chẳng thể thay đổi được gì, bỏ đi thì hơn. Mình cũng chẳng hơi đâu mà cãi cỏ, chỉ cần cô ta không làm phiền, để mình tĩnh tâm một chút là mình cảm ơn rồi. Cậu có còn muốn mình mời cậu đi ăn để an ủi không? Phang lưỡng lự hỏi, mình thấy cậu cũng chẳng tức giận gì mấy. Nếu cậu muốn mời thì cứ mời thôi, mình đâu có cản. Bua trả lời, nhưng không cần xem đó là an ủi đâu. Thành thật mà nói thì, mình cứ tưởng hai người trở về rồi sẽ lại cãi nhau ầm ĩ như trước nữa kia chứ. Học đến học vị này rồi, nếu chỉ số thông minh IQ tăng mà chỉ số cảm xúc EQ không theo kịp, thì mình thà nghỉ học cho rồi, khỏi phí thời gian. Bua đáp lại, em thì thấy Phinia tiền bối thực sự rất tốt ạ. En vừa nhìn đĩa đồ ăn sáng với những xiên thịt nướng và xôi nếp, vừa nói, em có nhờ chị ấy trở thành người hướng dẫn khoa học, chị ấy cũng đồng ý luôn. Phong cách nói chuyện nhẹ nhàng, giọng nói thì dễ nghe, đề xuất thì rất hữu ích, và đặc biệt là chị ấy còn rất thơm nữa. Rất thơm, Bua nhắc lại, nheo mắt nhìn En. Ý em là nước hoa của chị Phinia ấy, không biết là của hãng nào, em cũng muốn học theo để dùng. Nói rồi, En cầm một xiên thịt nướng cho vào miệng, sau đó đưa thêm một xiên khác cho Bua. Bua khẽ nói cảm ơn rồi nhận lấy. Về chuyện người hướng dẫn khoa học, em đã bàn bạc xong chưa? Trưởng phòng thí nghiệm Bosaya hỏi, chị Phinia nói thế nào? Chị ấy bảo em viết một bản kế hoạch học tập trước, và quyết định hướng nghiên cứu của mình. En, cô thư ký của viện trưởng, trả lời, liệu nhân học sinh học có khó lắm không ạ, Phang tiền bối? Chạy ngay đi, Phang trả lời một cách nghiêm túc, chị không đùa đâu, đừng làm em ấy sợ. Bua lên tiếng cảnh báo. Ngay sau đó, En liền quay sang hỏi Bua, thế còn nhân học thể chất của chị thì sao ạ? Như chị đã nói sơ qua trước đây, đi theo con đường này cần một chút trí tưởng tượng, đặc biệt là khi viết bài báo khoa học. Những nhà lý luận cần có sự sáng tạo nhiều hơn, còn chuyện thực địa thì chị không giỏi lắm, chỉ biết đào đất thôi, không như người phụ nữ ám chỉ Phinia giỏi mọi thứ kia đâu. Chị Phinia nói sẽ giúp em tìm một đề tài nghiên cứu tốt. En nói tiếp, nhưng em vẫn còn hơi sợ. Cố gắng đừng nhiệt huyết quá mức như cố vấn tương lai của em nhé. Chính vì chị ấy lúc nào cũng quá nhiệt huyết, nên giáo sư mới bắt chị ấy đi khuân vác quan tài, thùng đồ ở hiện trường, nếu không, chị ấy sẽ rất ồn ào và nổi nóng suốt đó. Bua cười đùa, hờ hững nói. Nhưng đúng là con người lịch sử rất thú vị, hướng nghiên cứu của Phinia không tệ đâu.
Điển hình như, cách cơ thể con người thay đổi theo môi trường, hộp sọ và não bộ phát triển to hơn, cơ thể lại nhỏ hơn, quá trình di cư và định cư, sự hình thành của nền văn minh, sự xuất hiện của ngôn ngữ. Phong cách sống tác động đến cấu trúc hình thể của chúng ta như thế nào? Mặt khác, trong thời kỳ thịnh vượng của nhiều nền văn minh cổ đại, con người đã có những thay đổi đáng kể trên nhiều phương diện khác nhau thế nào, những vấn đề này, chị Phinia giỏi lắm đó. Hình như mình vừa nghe thấy cậu khen Phinia là giỏi lắm nhỉ? Phang xen vào, cười đùa trêu Bua, còn gọi cậu ấy là chị Phinia, không phải cô ta nữa. Thì sao? Cậu thay đổi rồi, Bua à? Phang, người bạn thân nhất của Bua, nói trước đây, cậu thậm chí còn không muốn nhìn mặt Phinia nữa kia mà. Đều trưởng thành hết cả rồi, Phang. Bua trả lời với vẻ bất lực, hơn nữa, mình cũng phải thừa nhận, cô ta thực sự rất giỏi. Nói xong, Bua nhún vai. Nhưng, đừng có mà đi theo hướng đó, chị đã cảnh báo rồi đấy nhé. Phang cau mày, nghiêm túc quay sang En nói, thà là học nhân học thể chất với Bua hoặc nhân học lịch sử với Phinia cũng vẫn hơn là suốt ngày chỉ ngồi trong phòng thí nghiệm. Cậu phóng đại quá rồi đấy. Bua lắc đầu cười, bây giờ, sinh học phân tử của chúng ta cũng đang rất hot mà. Chính vì thế mới càng nên mau mau né nó ra. Vậy, em sẽ học với chị Phinia, để sớm bắt đầu viết kế hoạch học tập. En vừa nói vừa dùng đĩa cho sôi nóng hổi vào miệng. Nhưng mà, Phinia tiền bối thực sự nghiêm khắc lắm sao ạ, chị? Hôm trước, em còn nghe nói trước khi chị ấy sang nước ngoài đã từng xảy ra chuyện không hay. Câu hỏi này khiến Bua và Phang không hẹn mà cùng nhìn nhau. Thì, Bua vờ như nhai thịt nướng, dù thực ra trong miệng cô chẳng có gì. Cái này phải hỏi chị Bua rồi, cô nàng này từng là đối thủ truyền kiếp của chị Phinia mà. Ngày xưa hai người còn suýt cầm xẻng và cuốc đập nhau đó. May mà có giáo sư đến kịp mới không có chuyện gì lớn xảy ra. Phang nói, thật sao ạ? En lập tức tò mò quay sang Bua, chị Bua, đó đều đã là chuyện cũ rồi. Bua trầm giọng trả lời, chị nghĩ Phinia cũng không còn để tâm đến những chuyện đó nữa đâu, có lẽ vậy, chị đoán thế. Khụ khụ, nhân vật chính trong câu chuyện xuất hiện trong chiếc áo sơ mi đen, đứng ở cửa phòng nghỉ, khẽ hắng giọng một tiếng. Tiếng ho này đủ để khiến cả nhóm giật mình. Bua thì vội vàng cầm cốc cà phê lên như để giấu đi sự lúng túng của mình, đồng thời liếc nhìn Phang, người cũng đột ngột im bặt. Chị Phinia, chào chị ạ. En lập tức đặt đĩa xuống, chắp tay lại chào vị cố vấn tương lai của mình. Phinia gật đầu đáp lại, chân bước vào phòng nghỉ, tay lấy một chiếc cốc sứ trắng rồi đi thẳng đến máy pha cà phê. Căn phòng bỗng chốc rơi vào tĩnh lặng. Thậm chí, ngay cả En đang cúi đầu ăn cũng cảm nhận được bầu không khí lạnh lẽo đột nhiên bao trùm, chẳng ai nói bất cứ một lời nào. Thấy vậy, En liền nhanh chóng thu dọn đồ ăn, rồi lặng lẽ rời khỏi căn phòng. Có người bỏ tàu mà chạy rồi. Phinia rót cà phê xong, xoay người dựa vào bàn. Phang thì đang quay lưng hướng về phía cô ấy, trong khi Bua lại đối diện trực tiếp. Cô ấy cầm cốc cà phê lên uống một ngụm, cố giữ vẻ mặt bình thản, như thể tránh để lộ bất kỳ biểu cảm đáng ngờ nào. Có lẽ sẽ tốt hơn khi để người khác tiếp tục nghĩ rằng Bua và Phinia không hòa hợp. Cũng như trên thực tế, trong mắt Phinia, Bua chẳng qua chỉ là bạn giường mà thôi. Mặc dù sự thật này gần đây đã khiến Bua cảm thấy không vui, nhưng cô cũng chỉ còn cách chấp nhận. Dẫu sao, đối phương cũng chưa từng nói hay biểu hiện điều gì cho thấy mối quan hệ của họ vượt quá mức bạn bè. Thậm chí, mối quan hệ này có lẽ chỉ là một kiểu tình bạn giả tạo, bởi vì sự hợp tác giữa họ chỉ dừng lại ở mức nhu cầu sinh lý. Nhưng đây không phải là lý do thực sự khiến cô khuất phục trước người ấy. Đúng là số phận trêu ngươi, Bua ạ. Mình ra ngoài một chút, lát nữa quay lại nhé. Phang vội nói rồi nhanh chóng rời khỏi phòng, để lại kẻ săn hổ và hổ phục trong cùng một hang động. Nhìn thấy Phang khuất khỏi tầm mắt, Phinia mới chậm rãi nhấc chân bước về phía Bua, ánh mắt sắc lẹm như một kẻ săn mồi nhắm trúng mục tiêu. Sáng nay sao lại vội đi sớm thế? Phó viện trưởng lên tiếng hỏi, khiến Bua vội nhìn quanh, xác nhận không có ai khác trong phòng, mới lúng túng đẩy cặp kính trên sống mũi, đối diện với ánh mắt của Phinia. Thấy cô còn đang ngủ, tôi không muốn đánh thức cô. Cứ tưởng chúng ta sẽ đi làm cùng nhau. Tôi sợ làm phiền cô. Bua thấy Phinia ngồi xuống bàn, chỉ cách cốc cà phê của mình chưa đầy một gang tay. Đêm qua tôi lỡ ngủ quên, xin lỗi. Vừa dứt lời, Phinia liền nghiêng người chồm tới, mái tóc nâu dài khẽ lướt qua má Bua, đầu ngón tay nhẹ nhàng nâng cằm Bua lên, buộc Bua phải nhìn thẳng vào mắt mình. Lát nữa ghé qua phòng tôi nhé, sâu nhỏ lười biếng. Vâng, sếp. Bua cố ý dùng giọng châm chọc để đáp lại, nhưng thực ra, cô chưa bao giờ thực sự từ chối hoặc trốn tránh Phinia. Điều mà ngay cả chính cô cũng cảm thấy khó hiểu. Tôi có chút việc muốn nhờ cô. Rõ rồi, thưa phó viện trưởng, Bua nói. Sau đó một lúc thì Phinia rời đi, bởi vì chưa tỉnh táo hẳn, Bua mới không chú ý và lỡ tay làm rơi đổ cốc cà phê. Chiếc cốc rơi xuống sàn, vỡ tan tành, cà phê đen tràn ra thành một vũng. Xin lỗi. Bua vội cúi xuống nhặt các mảnh vỡ. Tôi có chút buồn ngủ. Bua nhìn quanh tìm rẻ lau hoặc chổi để dọn dẹp đống hỗn độn này, đúng lúc nghe thấy có người từ ngoài chạy vào. Thật đúng là vụng về mà. Phinia nhăn mặt nói với giọng la mắng nhưng đầy sự quan tâm. Đêm qua bộ cô thức khuya à? Lời vừa dứt, Phang đã nhanh chóng chạy vào phòng. Trời ạ, hai cái con người này, tản ra mau. Giọng Phang làm Phinia chợt nhớ lại những chuyện trong quá khứ, khi họ cãi nhau, Phang luôn dùng câu này để xoa dịu bầu không khí. Ai muốn đánh nhau chứ, là do cô ta tự làm đổ cốc thôi. Phinia nói. Cùng lúc thì En chạy vào, tay cầm chổi và một ki hốt rác. Để em giúp chị, Bua tiền bối. En tốt bụng nói, chị cứ để đó đi, kẻo bị đứt tay ấy. Cảm ơn em, En, gần đây chị có hơi lơ đánh, xin lỗi nhé. Cô nên trở về ngủ thêm một chút đi. Giọng Phinia vang lên, bình tĩnh và đầy kiên quyết. Tôi có thể xin nghỉ phép không? Bua hỏi. Đi mà xin, mẹ của cô ấy. Phinia trả lời, nét mặt vẫn không chút thay đổi. Xong việc thì đến văn phòng gặp tôi có chút chuyện. Nói xong, Phinia cầm cốc cà phê và rời khỏi căn phòng. Vậy là không sao rồi, đúng không? Phang hỏi Bua. Không sao. Bua đáp. Mình cứ tưởng hai người lại đánh nhau nữa ấy chứ, mới đi có một chút thôi mà đã như vậy rồi. Thôi được rồi, mình qua gặp Phinia bàn chuyện công việc một lát. Bua nói, rồi quay sang En, cảm ơn em nhé, En. Chương 21, mập mờ suýt bị phát hiện.
Bua, nào, vào đi. Giáo sư ngồi trước bàn trong phòng họp nhỏ, gọi. Bua nhìn thấy giáo sư Nitsara đang trò chuyện với một người mà cô cảm thấy quen thuộc, ngồi bên cạnh là một cô gái trẻ tuổi khác, và bên phải giáo sư là Phinia, bên cạnh Phinia là En. Nong Bua, một người đàn ông khoảng 39 tuổi đứng dậy. Đã lâu không gặp, em còn nhớ anh chứ? Phon tiền bối, Bua bất ngờ thốt lên, chào anh ạ. Cô chắp tay chào Phon. Phon, hay Freicon, là một nghiên cứu sinh tiến sĩ của giáo sư Nitsara khoảng 10 năm trước. Khi Bua nhập học, Phon cũng vừa hay tốt nghiệp. Sau đó, anh làm giảng viên nhân chủng học tại một trường đại học quốc gia ở miền Nam. Bua từng gặp Phon trong thời gian anh hoàn thành luận án tiến sĩ và nghiên cứu trước khi chuyển sang bộ môn nhân học xã hội. Hôm nay, Phon dẫn đồng nghiệp và sinh viên đến tham quan phòng thí nghiệm. Bua được nghe giáo sư nói rằng đồng nghiệp của Phon, tiến sĩ Kunlida, hay còn gọi là tiến sĩ Dream, muốn đến đây làm nghiên cứu sinh sau tiến sĩ, và giáo sư đồng thời cũng là viện trưởng đã đồng ý. Nên Phon dẫn cô ấy đến đây giới thiệu. Em và tiến sĩ Dream có thể tham quan phòng thí nghiệm không ạ, thưa cô? Phon hỏi, đồng thời chỉ tay vào người phụ nữ tóc ngắn bên cạnh anh. Cô nàng mặc bộ đồ công sở tối màu rất trang trọng trông cùng độ tuổi với Bua, và cũng là đồng nghiệp cùng khoa của Phon. Lát nữa để Bua dẫn các em đi tham quan nhé, giáo sư nói. Vài phút sau, mọi người lần lượt đi đến phòng thí nghiệm. Khi anh tốt nghiệp, nơi này vẫn còn chưa hoàn thiện. Phon vừa nhìn quanh phòng thí nghiệm vừa nói, bây giờ không chỉ đầy đủ các trang thiết bị, mà giáo sư còn có những người trẻ đầy tài giỏi như Philia và Bua hỗ trợ nữa. Anh không giấu được niềm vui trong ánh mắt. Nếu Phon tiền bối muốn quay lại làm việc, em tin giáo sư sẽ rất hoan nghênh. Bua cười nói, chúng em còn khá thiếu nguồn nhân lực. Anh vẫn nên là tiếp tục ở lại miền Nam. Phon cười đáp, thật lòng mà nói, anh không giỏi làm việc trong phòng thí nghiệm cho lắm. Philia em cũng vậy đó. Philia cười nói, những việc này luôn phải trông cậy vào Bua hoặc Phang. Philia là người xuất sắc trong nghiên cứu thực địa mà. Phon cười, giáo sư từng nói phòng thí nghiệm cần một nhà nghiên cứu thực địa đáng tin cậy, và cuối cùng Philia đã đảm nhiệm vai trò đó. Anh bật cười lớn, nếu tiến sĩ Dream muốn làm nghiên cứu tại đây, mong các em giúp đỡ cô ấy nhé. Hiện tại chỉ có em và Philia phụ trách công việc trong phòng thí nghiệm thôi. Bua đáp, Phang vẫn chưa tốt nghiệp, nếu tiến sĩ Dream muốn nghiên cứu về nhân học sinh học, có lẽ cần đợi Phang tốt nghiệp. Nếu không thì cô ấy có thể theo Phang để học, nhưng khả năng sẽ không theo kịp hoàn toàn. Dream vẫn chưa quyết định sẽ đi theo hướng nào. Phon nói, sau đó quay sang cô đồng nghiệp cùng khoa với mình, nhưng có vẻ cô ấy nghiêng về nhân học thể chất hơn, đúng không, tiến sĩ Dream? Vẫn chưa chắc chắn, em muốn thử thêm vài hướng nữa. Dream đáp với vẻ điềm nhiên, sau đó nhìn sang Phinia và Bua, nói có lẽ tôi cần cân nhắc thêm, sau này mong các cô giúp đỡ. Đâu cần phải, giúp đỡ, gì, Bua cười nói, chúng ta đều cùng một thế hệ mà, tôi và Phinia cũng chỉ vừa mới tốt nghiệp thôi. Cứ coi như các cô là tiền bối của tôi ở phòng thí nghiệm đi. Dream mỉm cười giải thích, nếu tiến sĩ Dream gia nhập, chúng ta sẽ có nghiên cứu sinh sau tiến sĩ đầu tiên ở đây. Bua nói, về mặt lịch sử và khảo cổ, nhờ cô ấy cũng sẽ tốt hơn. Phon khẽ gật đầu, ánh mắt hướng về phía một vị tiến sĩ khác, là Phinia. Em không giỏi trong lĩnh vực này. Bua nhìn Phinia, người đang trừng mắt nhìn như thể muốn nhào tới bóp cổ cô. Lại đẩy việc cho tôi nữa rồi. Bua, cứ chờ đấy mà xem. Phinia thầm nghĩ, nhưng ánh mắt của Bua lại giống như đang nói, ai đẩy? Tôi đâu có đẩy đâu. Không lâu sau đó, cô cũng thấy tiến sĩ Dream rất đáng yêu, phải không? Bua nhẹ giọng giả vờ hỏi. Phinia trả lời một cách qua loa, tiếp tục chăm chú nhìn vào tập tài liệu trước mắt. Thì sao? Ngay sau đó, Phinia lên tiếng tiếp. Bộ cô thích cô ấy à? Câu hỏi của Bua khiến Phinia dừng việc đọc tài liệu nghiên cứu, ngẩng đầu lên nhìn Bua. Sao tôi phải thích? Chỉ hỏi vu vơ thôi, hoàn toàn là tò mò. Bua giải thích, thấy cô với cô ấy đều cùng nghiên cứu về lịch sử và khảo cổ, có lẽ sẽ rất hợp nhau đấy. Tôi đã có người mình thích rồi. Giọng điệu của Phinia có phần không kiên nhẫn, dường như hiểu rõ ý đồ của Bua. Ồ, Bua khẽ đáp lại, vậy thì không làm phiền cô nữa. Nói rồi cô quay người định rời đi, nhưng đã lập tức bị Phinia kéo lại để cô ngồi lên đùi mình. Cô không muốn biết người đó là ai sao? Không muốn. Tại sao? Cô muốn nói thì nói, không muốn thì thôi, tôi cũng chẳng thể ép được. Bua nói trong khi Phinia khẽ hôn lên cổ cô. Tôi biết cô đang nghĩ gì, đừng có cố giới thiệu ai đó cho tôi nữa, cũng đừng đưa danh thiếp của người nào khác cho tôi. Tôi đang định đưa danh thiếp của cô ấy cho cô đấy. Bua châm biếm nói, tiếc thật, Bua, tôi chỉ đơn giản nghĩ rằng có thể cô sẽ quan tâm thôi. Bua cười nói, tôi thấy cô ấy rất đáng yêu, dịu dàng, giọng nói cũng dễ nghe. Tôi đã gặp được người đáng yêu còn hơn cả thế rồi. Phinia nhẹ nhàng nói, có như nào tôi cũng chẳng quan tâm đâu. Vâng, xin lỗi vì đã làm phiền cô, được chưa? Đối với cô, Bua, có muốn làm phiền, tôi bao nhiêu cũng được, tôi không ngại. Phinia tựa cầm lên vai Bua, thì thầm nói, chỉ cần đừng bắt tôi theo đuổi người này người kia. Dù là 5 hay 10 người, tôi cũng không có hứng thú đâu, đừng phí công vô ích nữa. Giọng nói lộ rõ sự kiên định. Được, tôi nhớ rồi. Bua nhẹ giọng đáp, sau đó quay đầu tránh cái chạm mũi của Phinia ở ngay sát bên. Tôi không quan tâm đến ai cả, chỉ một mình cô đã đủ làm tôi đau đầu rồi. Tôi có nói gì đâu. Bua lập tức phản bác, chỉ hiểu việc bảo vệ lãnh thổ và đồ vật của mình là bản năng của hầu hết các loài động vật có vú. Tôi không phải chó, Phinia ngắt lời. Tôi cũng đâu có nói cô là chó. Bua cười, nói tiếp, vì đó chính là hành vi bản năng của hầu hết các loài động vật có vú. Bua lại bổ sung với vẻ mặt của một chuyên gia, khi các phản ứng hóa học trong não dần ổn định trở lại, hành vi chiếm hữu này cũng sẽ suy giảm theo, cơ thể sẽ dần quen với nó. Thậm chí còn sinh ra cảm giác nhàm chán, rồi sau đó tìm kiếm các kích thích mới thì mới có thể kích hoạt lại phản ứng hóa học trong não. Trong mắt cô, tôi thực sự là kiểu người dễ sinh ra cảm giác nhàm chán như vậy à? Phinia cúi đầu, dùng chóp mũi chạm vào vai Bua. Ai mà biết được, Bua cố ý nghiêng người né tránh, chính cô cũng đã nói rồi còn gì, cô từng gặp qua nhiều người như vậy, nhưng đến nay vẫn chưa tìm được người phù hợp. Tôi chỉ là đoán rằng cô có thể là kiểu người dễ thấy nhàm chán thôi. Cũng chỉ toàn là đoán mò. Phinia ghé sát vào cổ Bua, nói, mà, có thế nào thì cô vẫn luôn đối xử với tôi hệt như một kẻ xấu. Bởi vì cô đúng thật là xấu xa mà, Phin,
Tôi biết rõ hơn ai hết đấy. Vậy là cô chưa bao giờ nghĩ rằng có thể tôi chỉ đang không quan tâm đến bất kỳ ai khác sao? Đừng giả vờ nữa, tôi nhớ lúc còn đi học, cô nổi tiếng là rất được yêu thích đấy. Câu nói của Bua khiến Phinia bật cười, tiến sĩ Phinia lúc nào cũng hấp dẫn như thế mà nhỉ. Có thể đúng như cô nói, một số cấu trúc sinh lý học khiến tôi trông hấp dẫn thật. Phinia đặt tay lên eo Bua, dù sao cũng chính cô là người nói tôi hấp dẫn mà. Ai nói chứ? Bua lập tức phản bác, nhưng khuôn mặt lại nhanh chóng đỏ ửng lên, cảm thấy xấu hổ mới vội vàng vùi mặt vào vai Phinia. Vậy thôi, coi như tôi nhớ nhầm đi. Phinia mỉm cười. Đúng lúc đó, bỗng có tiếng gõ cửa văn phòng vang lên, lập tức khiến Bua giật mình đứng phát dậy, còn Phinia thì vội vàng chỉnh lại chiếc áo khoác đã có chút nhăn nhúm của mình. Mời vào. Phang bước vào, liếc nhìn thì thấy Bua đang đứng cạnh cửa sổ, ánh mắt hướng ra phía bên ngoài, cũng không giao tiếp với Phang. Có chuyện gì vậy, Phang? Tôi muốn đến bàn thêm về chuyện lần trước chúng ta nói á. Phang, một nghiên cứu sinh cùng khóa, nói khi ngồi xuống ghế. Chuyện nộp đơn xin đi thực tập tại một phòng thí nghiệm ở Đức. Cậu vừa mới trở về mà, sao lại định đi nữa rồi? Bua vội chen ngang. Thực ra, mình đã có ý định đến Đức trước cả khi sang Hà Lan rồi, Phang giải thích, nhưng giáo sư khi đó chưa giúp mình tìm được một nơi phù hợp. Cũng nên đến lúc cậu nghỉ ngơi rồi mới phải chứ. Tại sao hai người các cậu lúc nào cũng được ra nước ngoài, còn mình thì chẳng bao giờ có cơ hội vậy? Bua phàn nàn, giọng đầy sự bất mãn. Giờ cậu muốn đi thì bảo Phinia sắp xếp cho mà đi. Phang cười, hướng ánh mắt về phía Phinia, người vẫn im lặng ngồi yên. Thấy ở đây cũng tốt mà, cần gì phải đi nữa. Phó viện trưởng Phinia bình thản trả lời, ở nước ngoài, họ không cho cô nằm dài 180 độ mỗi ngày đâu. Vậy thôi, không đi nữa. Bua ngắn gọn đáp, tỏ vẻ quyết đoán như thể vừa tìm được một lý do hoàn hảo. Cậu thế mà lại dễ dàng từ bỏ như vậy sao? Phang quay sang trêu chọc Bua, chỉ cần không được ngủ ngon là cậu đổi ý liền, đúng là chịu thua cậu luôn. Cơ mà, sao mặt cậu đỏ thế? Không ngủ đủ giấc à? Lời vừa dứt, Bua vội vàng lấy tay che mặt, giận dữ lườm Phang thủ phạm đã gây ra, trong khi Phinia dù cố tỏ ra vẻ nghiêm túc, nhưng ánh mắt vẫn không giấu được ý cười. Cậu thực sự muốn đi sao? Phòng thí nghiệm ở đây không có ai dạy môn nhân học sinh học cả. Giáo sư thì lại đang có kế hoạch mở lớp trong 1-2 năm tới. Nếu cậu đi thì ai sẽ là người dạy đây? Tôi với cái máy ngủ này chắc chắn không đảm đương nổi. Kiến thức sinh học tế bào của tôi đã trả lại cho giáo sư từ ngày tốt nghiệp thạc sĩ rồi. Phinia nói, cậu cứ ham đi chơi thế này thì bao giờ mới tốt nghiệp được đây hả? Bua nói thêm vào, đúng vậy, Phinia tán thành nói, nếu nghiên cứu của cậu được công bố, cậu có thể nộp đơn trực tiếp để yêu cầu tốt nghiệp ngay. Thật tình là tôi còn chút băn khoăn, nếu đi Đức, tôi có thể sẽ phải trì hoãn thêm 1 năm nữa. Phang trả lời Phinia, cậu định sẽ học đến 7 năm thật à? Nếu kéo dài đến năm thứ 8, tôi sẽ chuẩn bị nhang đèn thờ cúng cậu như tổ tiên bảo hộ của phòng thí nghiệm đấy. Phinia trêu chọc nói, như vậy thì chúng ta khỏi cần phải kết hôn nữa. Tôi vốn đâu có ý định kết hôn. Phang bật cười, tốt nghiệp xong, tôi sẽ lên hẳn kế hoạch sinh con luôn. Sinh con, với ai cơ? Phinia tò mò hỏi. Tất nhiên là với bạn trai của tôi rồi. Phang đáp, cậu có bạn trai từ khi nào vậy? Lần này người hỏi là Bua. Mình không giống hai người. Phang vừa cười vừa nói, làm cả hai ngơ ngác nhìn nhau. Hai người cứ cắm đầu vào công việc suốt cả ngày. Nhưng, hãy cẩn thận đấy nhé, người ta hay nói những người thường xuyên cãi nhau, cuối cùng sẽ thành đôi đấy. Người ta nào nói hả? Hai người gần như đồng thanh hét lên. Mình chỉ đang cảnh báo hai người thôi. Thôi đi, mình không muốn dính dáng gì tới kiểu duyên nợ đó đâu. Bua vừa nói vừa lo lắng nhìn quanh trong khi đẩy cặp kính trên sống mũi. Đừng kéo mình vào chuyện đó. Phang, cậu không thèm để ý đến sắc mặt bạn mình khi nói những lời đó sao? Phinia mỉa mai nói, khóe môi cong lên đầy vẻ châm biếm. Thật là đẹp đẽ nhỉ. À đúng rồi, Bua, nhân tiện nhắc đến chuyện này, người theo đuổi cậu bây giờ chắc không còn động tĩnh gì nữa rồi nhỉ? Phang đột nhiên hỏi. Ai cơ? Lần này người hỏi là Phinia. Lời Phang vừa dứt, cô ấy đã lập tức quay sang nhìn chằm chằm về phía Bua với ánh mắt sắc lạnh, khiến Bua sợ hãi đến mức gần như co rúm người, còn làm rơi cả tập tài liệu. Không có ai hết, Bua vội lớn tiếng phủ nhận, vừa nói vừa lắc đầu như muốn chứng minh bản thân vô tội. Ai mà hứng thú với một người suốt ngày chỉ muốn ngủ như mình cơ chứ? Nói rồi, Bua nhanh chóng nhặt tập tài liệu lên đặt trên bàn của Phinia, sau đó nói một cách vội vã, mình phải đi rồi. Sẵn kiếm chút cà phê gì đó uống luôn, buồn ngủ chết đi được. Phinia nhìn theo bóng lưng Bua rời khỏi văn phòng, ánh mắt chứa đựng những cảm xúc khó đoán. Phang cũng nhìn theo, nhưng là với vẻ đầy sự nghi hoặc và tò mò. Kiểu người, trơn tru, như cô ta mà cũng có người theo đuổi sao? Phinia lạnh lùng nói, cố giữ vẻ mặt điềm tĩnh. Trước khi tôi sang nước ngoài, cậu ấy có từng nhắc đến chuyện đó. Phang giải thích, nhưng cũng chẳng có gì to tát cả. Cùng lắm chỉ là ăn một bữa cơm, cậu ấy cũng chẳng thích ai đâu, chỉ thích ngủ thôi. Ai mà làm phiền đến giấc ngủ của cậu ấy sẽ lập tức chặn ngay. Chắc người theo đuổi cô ta phải tỏ tình trong mơ rồi. Ai lại đi làm việc đó trong khi đang mộng du kia chứ? Mà này, sao nay cậu tự dưng có hứng thú với mấy chuyện này quá vậy? Chẳng phải cậu bảo không thích cậu ấy à? Chỉ là bản năng thích hóng chuyện thôi. Phinia tìm đại một lý do, chính là cái cớ mà trước đây Bua vẫn hay dùng với cô ấy. Phinia điều chỉnh lại tư thế ngồi, có vẻ hơi mất tự nhiên. Phang nhìn cô ấy một lát, như thể nhận ra điều gì. Để dành trêu cô ta cũng vui mà. Cậu đúng là sẽ không bao giờ biết chán khi cứ mãi trêu chọc cậu ấy hoài như vậy nhỉ, Phin. Không thể kìm được mà, bạn cậu có lúc khiến người ta phát cáu đấy. Phinia trả lời, cố tỏ ra vẻ hờ hững, hỏi, mà, rốt cuộc là ai thế? Là giáo sư của ngành xã hội học, họ gặp nhau ở một hội thảo khoa học vào năm ngoái. Phang, người biết rõ mọi chuyện, trả lời. Phinia gật đầu, tỏ vẻ như chẳng mấy quan tâm, đôi mắt vẫn nhìn vào tập tài liệu trên bàn, như thể đây chỉ là một câu chuyện phiếm không đáng để cô ấy chú ý. Nghe nói anh ta còn mời cậu ấy cùng làm chung nghiên cứu, nhưng lúc đó cậu ấy đang bận chuẩn bị tốt nghiệp nên cũng không liên lạc gì nhiều. Dù sao thì cậu ấy cứ rảnh là sẽ ngủ, ai mà chịu cho nổi chứ. Đôi khi ngay cả tin nhắn của tôi, cậu ấy còn để tới mấy ngày trời mới trả lời đấy. Đúng vậy, Phinia gật đầu tán thành.
May mà cậu ấy thực sự rất giỏi, nếu không, tôi cũng chẳng biết làm cách nào mà cậu ấy tốt nghiệp được trong 5 năm nữa. Bản thân tôi còn phải thức đêm cày ngày mà còn không kịp làm. Còn cậu ấy cứ rảnh là sẽ ngủ, thế mà vẫn hoàn thành hết mọi thứ đúng kỳ hạn. Giáo sư không bao giờ để cậu ấy ra nước ngoài, bởi lẽ vì sợ rằng cậu ấy sẽ không chịu nổi. Tôi cũng có thể hiểu điều đó. Phinia, người biết rõ thói quen ngủ của Bua, không kìm được mà bật cười. Bởi sau khi xong việc, có đôi khi, Bua thậm chí vừa nằm xuống giường là sẽ ngủ ngay. Thế, cậu có quyết định đi Đức không? Phinia hỏi tiếp, theo cậu thì tôi nên quyết định thế nào? Hãy ở lại đây hỗ trợ giáo sư một thời gian đi. Phó viện trưởng đáp, gần đây công việc không được thuận lợi cho lắm, có lẽ tôi cũng sẽ cần đến ý kiến của cậu đấy. Về chuyện công bố kết quả nghiên cứu sớm thì sẽ được tốt nghiệp sớm, còn cậu nếu có muốn sinh con hay gì cũng sẽ dễ dàng hơn. Mang thai mà vẫn còn học tiếp, này là bắt đầu đào tạo con từ trong bụng mẹ rồi. Phang tự cười bản thân, còn cậu thì sao? Phang hỏi ngược lại, tôi á, ý cậu là gì? Không định lập gia đình à? Không có ý định, Phinia trả lời dứt khoát, tính cách của tôi không phù hợp để làm mẹ, mặc dù có người bảo rằng cơ thể tôi rất thích hợp để mang thai. Nếu đến lúc tôi thực sự muốn đi Đức, cậu có thể giúp tôi tìm cơ hội không? Tôi không có người quen ở đó, nhưng nếu cậu thực sự muốn, tôi có thể hỏi giúp. Nhờ thư giới thiệu từ giáo sư Nitsara thì có lẽ sẽ dễ hơn. Phinia đề nghị, nhưng tôi không đảm bảo. Cậu nghĩa khí thật đó. Tôi lúc nào cũng thế mà, chẳng qua là các cậu cứ nghĩ xấu về tôi thôi, lúc nào cũng bảo tôi độc ác. Phinia cười đáp, nhưng nếu cậu đổi ý muốn đi Anh thì sẽ dễ hơn nhiều. Bên đó có giáo sư từng rất muốn mời tôi, nhưng tôi từ chối rồi. Nói xong, Phinia uống một ngụm cà phê đen trong chiếc cốc giấy. Thực ra, tôi đã rất muốn hỏi cậu, Phinia, rằng tại sao lúc đó cậu không ở lại bên đó luôn vậy? Phang tò mò hỏi. Khi trở về, tôi cảm thấy nơi này có lẽ sẽ có nhiều điều đáng để làm hơn, và tôi cũng không muốn phụ lòng giáo sư. Phinia trả lời ngắn gọn, sau đó ánh mắt thoáng lộ rõ ý cười, hơn nữa, tôi đã rất vui vì quyết định rời đi ngày đó. Cùng với đó là một nụ cười dịu dàng xuất hiện trôi môi. Nhưng mà cậu trở về đúng lúc thật đấy, giáo sư ngay lập tức để cậu làm phó viện trưởng, tôi cũng nghĩ vị trí đó thực sự rất hợp với cậu. Phang nói, khi nào thì tổ chức tiệc mừng vậy? Chờ giải quyết xong vụ tai nạn máy bay đã, rồi mới ăn mừng sau. Lúc đó chắc chắn sẽ mời cậu. Phinia đáp, được thôi, tôi sẽ chờ đến ngày đó. Phang đứng dậy, cười nói, vậy, tôi đi trước. Khi nào quyết định xong sẽ bàn lại với cậu, cảm ơn nhiều nhé, bạn hiền. Lúc nào cũng sẵn sàng giúp đỡ cậu. Phinia mỉm cười, ánh mắt dịu dàng, nói, rất sẵn lòng.